Thân công cản đại nhân, đã 700 năm rồi, hôm nay chúc ngài trở lại dương giới. Đệ tử Lưu Quang Đảo mất tích. Đỗ Phi Anh cùng Linh Kiều đi điều tra, nhưng không biết sớm đã bước vào hiểm cảnh. Nghiệt chướng Hoàng Tuyền Tông, mau thả đệ tử Lưu Quang Đảo của ta ra, nếu không đừng trách chúng ta không khách khí. Chỉ dựa vào 2 nguyên anh trung kỳ các người cũng dám đến đây nộp mạng sao? Trận pháp ở ngay phía trước, có bản lĩnh thì phá đi. Chính đạo mà sư phụ truyền cho ta, để phá tà trận này của ngươi là quá đủ rồi. Thành công rồi sư huynh. Lợi hại, cũng thường thôi. Nghiệt chướng, vô thanh kiến chậm thân. Thái ất cửu u nhẫn thủy. Không thể nào, các người chỉ là thần thông nguyên anh trung kỳ. Sao có thể có uy lực như vậy? Các người rốt cuộc là môn hạ của ai? Gia sư là Lý Nhược Thủy. Lý Nhược Thủy, lẽ nào là trong cuộc tranh giành lâm học 700 năm trước? Người đã trấn áp 3 vị hoàng tiền đấu hư ma tử. Hừ hừ, sư phụ, sư thúc, đệ tử vô năng bị hắn bắt giữ. Nghiêm Thứ, Nghiêm Nguyện, đã là người của Hoàng Tuyền Tông, việc gì phải lấy lớn hiếp nhỏ. Mau thả Đỗ Nhi của ta ra, nếu không sẽ khiến chân linh của ngươi tan biến. Ha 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 ha. Không cần 2 vị chân nhân đe dọa. 2 vị chân nhân ở lại đây trong thời gian 1 nén nhang. Ta tự khắc sẽ thả bọn chúng. Tối đa là nửa khắc đồng hồ. Nếu dám giở trò, ta lập tức hạ sát ngươi. Vậy thì nửa khắc. Nửa khắc trôi qua trong chớp mắt. Thí chủ đẩy Nghiêm Thứ và Nghiêm Nguyện qua đó. Thi độc trên người 2 người bắt đầu lan rộng. Đỗ Phi Anh và Linh Kiều lập tức liên thủ truyền vào pháp lệnh, ổn định thi độc. Sau đó Linh Kiều thu 2 người vào trong La Thiên Tụ. Nghiêm Thứ và Nghiêm Nguyện không có gì đáng ngại, nhưng Hoàng Tuyền Tông ở đây nhất định có mưu đồ. Chúng ta phải cùng nhau phá tan nó. Hừ, các người vốn có một chút kiêng dè, làm hỏng mưu đồ của ta. Tiếc là vì nôn nóng cứu đồ đệ mà lỡ mất thời cơ tốt. Phong ấn này có thể phá bất cứ lúc nào. Chẳng phải chỉ là một con hỗn loạn thiên ma thôi sao? Cần gì phải tốn công tốn sức như vậy? Hừ, hỗn loạn thiên ma không phân địch ta. Thả ra thì đã sao? 3 người các người vẫn không thoát được đâu. Đây không phải nguyên anh thiên ma, mà là hỗn loạn thiên ma động hư cảnh của tông ta, thân công càn. Hơn nữa động hư chân quân của tông ta sẽ đến ngay lập tức. Khuyên 2 vị mau chóng rút lui. Đồ ác độc xảo quyệt, bớt lời đi. Mau dừng tay. Đáng mất, mau lên. Truyền tin cho động hư chân quân. Thân công càn đã giải phong ấn sớm, không cần phải âm thầm lên đường nữa. Không xong rồi, thật sự là động hư cảnh thiên ma. Mau truyền tin về tông môn. Cửu Thiên Sơn Hà Đồ của Thanh Mục Tiên Tông ngay lập tức cảm nhận được sự thay đổi của khí cơ. Bắc Thời tại sao lại xuất hiện ở Đông Nguyệt? Đông Nguyệt em là có biến cố. Sư huynh, tông môn cách nơi này quá xa, không đợi thân công càn khôi phục khả năng hành động, động hư của Hoàng Tuyền Tông chắc chắn sẽ đến đây trước. Hôm nay không còn hy vọng thoát thân, liều mạng thôi, dù có ra đi cũng phải kéo 3 tên bọn chúng theo đệm lưng.
ha ha ha. Từ bỏ đi, động hư chân quân của tông ta sẽ đến ngay thôi. Các ngươi hôm nay tuyệt đối không có cơ hội sống sót. Nhanh vậy sao? Động hư của tông môn đến từ Trung Ngự, sao lại đến từ phía Bắc? Nếu sư phụ còn ở đây, sao có thể để chúng ta rơi vào cảnh ngộ này chứ? Không ngờ hai người hôm nay sẽ ra đi ở nơi này. Không phải động hư của tông môn. Động hư của Ngũ Đại Tiên Tông. Trong số những người ta biết không có người này. Dương giới sao lại xuất hiện tán tu động hư? Sư phụ. Thật sự là người sao? Người vẫn chưa ra đi. Ta đã mất khi nào chứ? Ta sở dĩ có thể đến kịp lúc là vì trên đường ta trở về tông môn đã cảm nhận được năng lượng chinh phục động hư của tông môn, cho nên mới vừa hay đến nơi ngay lập tức. Nghe nói ba người các ngươi lấy lớn hiếp nhỏ, giam giữ đồ tôn của ta sao? Ngươi chính là Lý Nhược Thủy danh vang Thiên Dương Sơn 700 năm trước. Nói nhảm cái gì? Lấy lớn hiếp nhỏ? Ta cả đời ghét nhất chuyện này. To gan thật, đường là động hư chân quân lại phớt lờ quy tắc, lại dám ra tay với Nguyên Anh của Hoàng Tiền Tông ta. Ha ha. Động hư chân quân đã đến, Lý Nhược Thủy ngươi xong đời rồi. Ha ha ha. Lấy lớn hiếp nhỏ, ta cả đời ghét nhất chuyện này đúng không? Ha ha ha. Động hư chân quân đến rồi, Lý Nhược Thủy ngươi xong đời rồi. Vậy sao? Chẳng qua chỉ là tu vi động hư nhất phách, lại có được uy thế bậc này. Ngươi có nhận ra ta không? Ngươi là cái thứ gì mà xứng để ta nhận ra? Cuồng vọng. Ta học theo dáng vẻ của Bắc Thời, hai lòng bàn tay khép lại, thanh khí thiên ngoại cuồn cuộn hạ xuống, trọc khí dưới đất cuồn cuộn dâng lên, hai luồng khí thanh trọc vô sáu vô sự đã khiến Bắc Thời âm dương nhị khí trong nháy mắt tan vỡ. Chuyện này, thần thông gì mà có thể dẫn động thanh trọc nhị khí? Không thể nào, người mới chỉ là nhất phách, sao lại có uy thế như vậy? Cảnh giới chỉ chênh lệch một chút, nếu thành nhị phách, chân khí thông thường sẽ không bảo vệ được. Bắc Thời có thể tránh được một chưởng. Bắc Thời thấy tình hình không ổn, đột nhiên gầm lên một tiếng theo sau núi Thanh Linh chủ phong, thả hỗn loạn thiên ma đang bị phong ấn ra. Thân công càn, hỗn loạn thiên ma không phân địch ta, nhưng khi gặp hai kẻ thù, hắn sẽ tấn công kẻ mạnh nhất trước. Ngươi làm sao đánh lại thân công càn và nhà âm phủ?
Thiên ma động hư tam phách sánh ngang với thượng pháp độ hư. Ta xem lần này ngươi đánh kiểu gì. Ha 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 ha. Thiên ma kiếm ảnh, sao ngươi lại ở đây? Đừng mà. Ngay khoảnh khắc pháp lực của ta cạn kiệt, linh khí đất trời điên cùng tràn vào, trong chớp mắt đã lấp đầy pháp lực toàn thân. Vạn 600 dặm núi Thanh Linh lại có một khoảnh khắc bị rút cạn linh lực. Mà ở nơi cách núi Thanh Linh mấy ngàn dặm, hai luồng khí cơ của động hư cảnh đã sớm khóa mục tiêu, nhưng cục diện vẫn án binh bất động. Chỉ lạnh lùng quan sát xu hướng của cuộc tranh chấp này. Làm sao có thể chứ? Lại có động hư chân quân tạ thế ngay tại chỗ. Ha ha ha, ngàn năm chưa thấy cảnh tượng này. Là ta đã xem nhẹ hắn rồi, mê mông. Sau khi dùng chiêu sát phạt lớn như vạn lý trùng đồ mà vẫn có thể tràn đầy pháp lực. Phó chân quân, lâu rồi không gặp. Lý Nhực, Lý chân quân. Hoàng Tuyền Tông tuyệt đối sẽ không để sự ra đi của động hư chân quân trôi qua nhẹ nhàng như vậy đâu. Nếu bọn họ điều động động hư trong môn đến đánh, sẽ gây ra không ít phiền phức. Ta đem bí mật về việc thân công càn và thiên ma kiếm ảnh xuất thế, kể ra toàn bộ. Nỗi lo lắng trên mặt Phó Thúc Hoàn lập tức tan biến. Ha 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 ha. Hóa ra là như vậy. Vậy thì chuyện hạ sát Bắc Thời sẽ không còn gì phải lo lắng nữa. Hoàng Tuyền Tông đây là âm thầm khởi động động hư kiếp. Có động hư ra đi cũng là chuyện bình thường. Động hư kiếp. Động hư kiếp là sát kiếp khởi phát để những kẻ cầu động hư thượng cảnh như chúng ta rời khỏi giới này. Động hư tam phách ở giới này đã là giới hạn cao nhất. Cho dù có thể đột phá tứ phách, cũng tuyệt đối không được thực hiện ở giới này. Thử nghiệm, tại sao lại như vậy? Vô số năm về trước, từng có một giới nhỏ tên là Hạo Không Giới, đã xuất hiện một vị cường giả tứ phách. Tuy nhiên không lâu sau đó, người đó đã bị một luồng sức mạnh khủng bố chưa biết xóa sổ hoàn toàn, cùng với cả giới nhỏ đó đều tan thành mây khói. Sau tứ phách lại có vận rồi giáng xuống sao? Muốn yên ổn cầu đạo, xem ra là không thể rồi. Sau khi động hư kiếp khởi động, các động hư trong tiên di cựu địa có thể săn đổi lẫn nhau. Khi trận chiến cuối cùng, hãy đưa các động hư đã bắt được vào trong trận, tiền tế cho hung thú ngàn năm vọng cổ. Khi lượng thực phẩm máu đã đủ, vọng cổ sẽ há miệng nuốt lấy. Lúc này kẻ thắng cuộc có thể theo miệng nó rời khỏi tiên di cửu địa. Chúng ta bị kẹt ở động hư tam phách cảnh đã lâu, không tranh động hư kiếp thì sẽ lãng phí cả đời. Chỉ có thể từ từ đợi thời cơ vọng cổ ngủ sâu nhất đến, rồi cùng nhau huyết chiến một trận. Cơ hội như vậy mấy ngàn năm mới có một lần. Rất nhiều động hư còn không đợi được. Vọng cổ nếu rời khỏi tiên di, lối đi ra ngoài của cửu địa sẽ hoàn toàn bị cắt đứt. Động hư kiếp này ta nhất định phải tham gia, nhưng trước trận chiến cuối cùng phải cố gắng bước vào động hư nhị phách cảnh. Nghi lễ của Dương Anh cực kỳ đặc sắc, có giúp ích rất lớn cho chân linh của Minh Uy. Điều này khiến chân linh Minh Uy hiện nay có linh tính cực mạnh. Sau khi chuyển thế, thiên tư tuyệt đối sẽ không tệ. Ta ở Trung Ngự Đại Tề đã đưa chân linh của Minh Uy vào một gia đình bình dân đang chờ sinh. Sau khi đứa bé gái chào đời, ta liền nhận nàng làm đồ đệ, đích thân truyền thụ pháp môn luyện khí. Minh Uy thuận lợi bước lên con đường tiên đồ. Hành động này cũng giúp ta tiến gần hơn một bước tới việc phá trướng. Trứng thứ hai của ta vốn là nhân của Trượng. Tin tức ta dạy đồ đệ ở Trung Ngự tự nhiên không thể giấu được các đại tiên tông. 30 năm sau đó ta đi khắp hai giới, giải quyết những nhân của trong quá khứ. Hoàng Tuyền Tông lại càng bị dọa cho lo sợ không yên. Mỗi lần ta khởi hành, Hoàng Tuyền Tông đều nghĩ rằng ta đi săn đuổi động hư trong môn của bọn họ. Ngày này cuối cùng cũng có người không ngồi yên được nữa. Động hư kiếp còn chưa mở, cường giả đứng đầu hai giới âm dương đã bị người ngoại vực đến hạ sát trong một đấm. Gặp lại không ngờ người đã đạt đến mức có thể sánh ngang với ta. Tuy nhiên Lý Chân Quân những năm gần đây ở dương giới khiến Hoàng Tuyền Tông ta không được yên ổn. Trước trận chiến cuối của động hư kiếp ta không có ý định ra tay, mong ngươi đừng gây chuyện. 30 năm này ta đã từng loại bỏ một vị đệ tử nào của Hoàng Tuyền Tông chưa? Không có, vậy thì ngậm miệng lại đi.
Hắn vậy mà mạnh đến mức này sao? Lý Nhược Thủy hôm nay tạm thời bỏ qua. Lúc trận chiến cuối động hư kiếp chúng ta sẽ phân cao thấp. Thượng pháp động hư cũng chỉ có vậy thôi. Ta ngồi tĩnh tọa trăm năm nơi phàm tục, thu hút tất cả sự chú ý của hai giới âm dương. Trên giới Hoàng Tuyền Tông, càng nhìn chằm chằm vào cảnh giới phá trướng của ta. Không biết Lý Nhược Thủy ngộ được đạo tâm gì. Gần trăm năm không thấy hắn đi lại. Ta cam đoan trong vòng trăm năm hắn tuyệt đối không thể phá trướng thứ hai. Cho dù Lý Nhược Thủy duy trì cảnh giới hiện tại, đối với chúng ta cũng đã là áp lực không nhỏ rồi. Trước đó Khinh Quỹ Chân Quân đã thử chiêu với hắn, cũng không có nắm chắc phần thắng. Không cần lo lắng nhiều. Lần thử chiêu trước ta vẫn chưa dùng hết toàn lực. Chỉ cần Lý Nhược Thủy vẫn còn ở trong nhất phách, dùng toàn lực ra tay, ta có nắm chắc sẽ áp chế được hắn. Ha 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 ha. Trước khi ra đi 200 năm đều chưa phá trướng. Mười mấy năm cuối cùng này, Lý Nhược Thủy chắc chắn là không phá nổi. Cho dù lúc này phá trướng, thời gian cột rửa pháp thân cũng không đủ. Động hư kiếp cuối cùng cũng khó tránh khỏi bị hạ sát. Toàn lực tiến vào nhân của trượng, trăm năm thoát khỏi vòng lặp trả của. Cuối cùng cũng bừng tỉnh đại ngộ. Bản chất nhân của trượng của ta chính là một nguồn gốc từ. Ha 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 ha. Chúc mừng sư phụ bước vào động hư nhị phách. Thực lực của sư phụ ngươi hiện nay đã không còn nghi ngờ gì nữa, là người đứng đầu hai giới âm dương. Ha ha ha, khiêm tốn thôi. Lý Chân Quân vào nhị phách. Động hư kiếp lần này chúng ta chắc thắng rồi. Lý Chân Quân có khả năng phá thêm một chướng nữa không? Vào động hư tam phách, nếu có thể thành công, Bạch Liên Tiên Tông có lẽ sẽ áp đảo toàn bộ động hư kiếp. Phó Chân Quân nói đùa rồi. Không có nơi đắc địa cơ duyên, chỉ dựa vào bản thân ta, cho dù có trải qua ngàn năm vạn năm, cũng khó mà vào được cảnh giới tam phách. Tin tức ta phá cảnh ngay lập tức truyền khắp dương giới, mà trong địa cung của Hoàng Tuyền Tông là một mảnh tĩnh lặng. Tôi lại để hắn đột phá động hư nhị phách rồi. Người này khi ở nhất phách đã có thể hạ sát ta, này đã nhị phách, toàn bộ tiên di cựu địa sẽ không còn ai là đối thủ của hắn nữa. Hoảng cái gì? Thời gian hắn phá cảnh vẫn còn ngắn. Chỉ cần chúng ta phối hợp tốt, vẫn có cơ hội hạ sát Lý Nhược Thủy. Tuy nhiên, điều các động hư ở dương giới không biết là ở biên giới xa xôi của hai giới âm dương, vùng hư không đã lắng động mấy vạn năm đó, bỗng nhiên dấy lên những hoạt động dữ dội. Lúc này, vết nứt không gian để lại bởi trí bảo của Tinh Nhãn Thần Tông. Tinh Nhãn Thần Tông sử dụng trí bảo, vậy thì nơi này định sẵn là tiên di cựu đế, lại có thể bồi dưỡng thêm vài vị chế pháp độ hư cho tông môn. Kim Ốc, Kim Minh, Kim Sở, ba người các ngươi vào vùng tiên di này, tìm kiếm nơi có cơ duyên chế pháp, đồng thời kiểm chứng dị tượng cửu ẩn tranh phong trăm năm trước có phải xuất phát từ giới này hay không. Đợi ta ổn định lối đi rồi sẽ vào sau. Ba vị tu sĩ kim giáp bước vào vết nứt không gian, khó khăn bước đi trong dòng loạn không gian hung bạo. 3 năm trôi qua, bọn họ cuối cùng cũng ra khỏi vết nứt, nhưng sớm đã thương tích đầy mình. Nơi này của thực là tiên di cựu đế, sẽ có cơ duyên chế pháp bằng thần đại nhân. Nơi này có vẻ nguy hiểm, chúng ta nên cẩn thận. Linh khí của tiên di cựu địa bạc nhược, truyền thừa thấp kém, có thể tu đến động hư tam phách, đã thuộc về giới hạn cuối cùng rồi. So với những người xuất thân từ thượng cổ đại giáo như chúng ta, nhất phách đã có thể hạ sát bọn chúng, có gì phải sợ chứ? Vẫn cần thận trọng. Trước tiên hãy ẩn nấp hành tung, thăm dò thực hư của giới này, rồi mới tính toán. 8 năm trôi qua nhanh chóng. Cách động hư kiếp, trận chiến cuối chỉ còn 2 năm. Sư phụ, trong đại chiến động hư nhất định phải cẩn thận, đừng để Hoàng Tuyền Tông làm hại đến tính mạng. Sư phụ của con rất vững vàng, tất cả mọi người có mất đi thì sư phụ cũng không việc gì. Con đường này là sở hữu chung của tông ta và Thanh Nhãn Tiên Tông. Chẳng lẽ Hoàng Tuyền Tông đang săn lùng động hư của Thanh Nhãn? Không phải săn lùng đơn giản. Có động hư nổ tung thành xương máu, không chỉ có một thi thể. Huyết khí tràn lan đến nay mới được chúng ta phát hiện.
Mạc Bạch đã ra đi rồi, có khả năng nào giới nhỏ khác đã xuất hiện cường giả tuyệt đỉnh ra tay với Thanh Nhãn Tiên Tông không? Kẻ săn mồi nếu có thực lực đánh nổ Mạc Bạch, bắt sống Mạc Bạch cũng không gặp nhiều vấn đề. Động hư ra đi ngoài trận chiến cuối thì không có ý nghĩa gì cả. Động hư của giới này của nhiên yếu ớt. Động hư tam phách cũng chỉ có vậy. Tên Mạc Bạch của Thanh Nhãn đó tự xưng là thượng pháp. Khả năng khống chế pháp của động hư mà vẫn dừng lại ở nguyên anh cảnh. Đến một đấm của ta cũng không đỡ nổi, mê mông. Động hư kiếp đó căn bản không phải là con đường phi thăng gì cả, mà là dùng xương thịt của tu sĩ động hư làm vật tế để nuôi dưỡng một con viễn cổ hung thú đang ngủ say. Tuy nhiên ngay cả như vậy, vẫn có tu sĩ động hư cam lòng chịu kiếp. Không biết từ thời đại nào, nó băng qua thượng cổ truyền tống trận mà đến, làm sụp đổ thượng cổ truyền tống trận và ngủ say tại nơi này, dùng thân xác kết nối tiên di cựu địa, liên thông với ngoại vực. Các bậc tiền bối đã bố trí một phong bế đại trận quanh vọng cổ, đợi đến khi nó ngủ sâu nhất, những tu sĩ động hư có chí hướng rời đi sẽ vào trận tử chiến. Thi thể động hư đã mất sẽ bị để lại trong trận, hóa thành thực phẩm máu cho vọng cổ. Khí tức của vọng cổ thật đáng sợ, nhưng sao ta lại không cảm thấy nó đã mất, không có một chút sinh cơ nào. Dù có ngủ say cũng không nên như vậy. Tiên nhân cũng nên có hơi thở ra vào. Ta lại không thấy lời nói của nó, mà miệng mũi án cốt ghi chép vọng cổ từ xưa đến nay đều như vậy, không có nửa phần thành tích. Nhưng khi vọng cổ tỉnh lại từng chủ động nuốt thực phẩm máu, chắc chắn là vật sống không nghi ngờ gì. Về phần miệng, ở đó sương máu đỏ sẫm tràn ngập khắp bầu trời ngoại sáu, đều là máu rơi rớt của vọng cổ. Khi nó đến đây ngủ say sớm đã bị thương nặng, máu tươi tràn ngập hư không, vạn năm không tan. Ngay cả vọng cổ cũng có thể bị trọng thương như vậy, có thể tưởng tượng được cảnh giới cao ngoài ý muốn, cường giả rốt cuộc khủng bố đến nhường nào. Nó cố ý thu liễm tất cả sinh cơ, lặng lẽ khuất phục. Nghĩ lại thì vừa là để dưỡng thương, cũng là để trốn tránh sự truy sát của đại địch thiên ngoại. Trong lúc người này đang nghiên cứu vọng cổ, phía bên kia của hư không vực ngoại, Kim Sở phớt lờ dòng loạn không gian hung bạo, tốn thời gian 3 tháng, cuối cùng cũng thành công tìm thấy nơi ở của hai giới âm dương. Quả nhiên là nơi có cơ duyên chế pháp. Chuyện động hư kiếp lần này ở dương giới không phải là bí mật quá sâu. Kim Sở không tốn bao lâu đã nắm rõ nội tình. Chỉ có chuyện về vọng cổ là thuộc về tuyệt mật của động hư các tông. Kim Sở chỉ có thể tra ra, biết giới này có lối đi dẫn đến thế giới bên ngoài. Tiên di cựu địa đã bị ta tìm thấy, sao có thể để các ngươi tự mình rời đi? Một khi để lộ nơi này, sợ rằng sẽ dẫn đến việc các tông khác tranh đoạt rồi lại nảy sinh biến số. Lấy ra một tấm phù ảnh đặc biệt để truyền tin cho Kim Ốc và Kim Minh, đem chuyện lúc động hư kiếp cũng như tin tức về hai giới âm dương là nơi có cơ duyên chế pháp báo cáo nhanh chóng. Hắn đi vòng quanh trước cổng của Ngũ Đại Tiên Tông và Hoàng Tiền Tông một lượt trong bóng tối. Sau một hồi cân nhắc, cuối cùng vẫn không lập tức đánh phá sơn môn của các tông để xâm chiếm động hư của giới này. Hậu sơn đại trận của Hoàng Tiền Tông khiến ta cảm nhận được một chút nguy hiểm. Trận pháp của nó dường như có hiệu quả làm tiêu tan thọ thuật. Mạo hiểm tấn công sẽ có ảnh hưởng không nhỏ đối với ta. Vẫn nên đợi sau khi bằng thần đại nhân vào giới này rồi mới tính. Làm sao lại như vậy được? Nơi này tuyệt đối không phải là chuyện Lăng Nhược, hoàn toàn không khớp với thông tin tra được trước đó. Giới này đã thăng tiến loại cơ duyên này. Đây là một loại bản nguyên trị lý. Có được cơ duyên này, bất kỳ động hư nào đều có cơ hội ngộ được một chút ảo nghĩa sinh tử. Cho dù là âm thần đến đây cũng có thu hoạch cực lớn. Giới này có thể đã từng xuất hiện một vị chế pháp động hư. Trong lòng Kim Sở thầm ẩn giấu dạ tâm, trong lúc âm thầm phục tùng. Phía không vực vọng cổ này, động hư của các tông đã lần lượt đến trước động hư kiếp đại trận. Hoàng Tiền Tông Ngụy Sơ, trước đó Ngũ Đại Tiên Tông bảo vệ cho nhau như bạn hữu. Mục Kiến Thu liền lên tiếng hỏi, động hư của hậu thổ quan tại sao mãi vẫn chưa tới? Không biết, hậu thổ quan xuất phát trước cả chúng ta, nhưng đến nay vẫn chưa từng lộ diện. Người của Thanh Nhãn Tiên Tông cũng bặt vô âm tín. Thanh Nhãn Tiên Tông em là đã gặp bất trắc. Mạc Bạch có xác suất lớn là đã ra đi rồi. 1 tháng sau, một động hư xa lạ đạp không mà tới. Người này tên là Trung Nguyên, đến từ Hiếu Sinh giới, là một vị thượng pháp động hư. Sau đó 2 vị động hư của Lạc Ưu giới cũng lần lượt đến nơi, đứng cùng một chỗ với Trang Viên. 3 người rõ ràng đã sớm kết thành đồng minh. Lý Nhược Thủy, người săn đuổi động hư thì thôi đi, tại sao lại hạ sát đệ tử tông ta ở thiên ngoại? Ngay cả thi thể cũng đều bị đánh nổ hết, là có ý gì?
Không phải do ta làm. Hoàng Tuyền Tông không, rõ ràng đã tổn thất 6 vị động hư, tương đương với việc trong động hư kiếp trực tiếp thiếu đi 6 phần huyết sử. Điều này sẽ khiến cuộc tranh chấp kiếp này trở nên thảm khốc hơn. Người cuối cùng có thể sống sót đi ra sẽ chỉ càng ít đi. Không phải ngươi thì còn có thể là ai? Chúng ta chia làm 3 đường, đi săn đuổi động hư của các giới nhỏ khác. Trong đó một đường 2 người trực tiếp bị người ta đánh lén. Ngay cả thi thể cũng bị đánh nổ. Khi chúng ta đến chiến trường, chỉ còn lại vết máu nhuộm đỏ cả một vùng thiên ngoại. Ngoài người ra, còn ai có thể làm được đến mức này? Lý Chân Quân từ đầu đến cuối đều đi cùng chúng ta. Tuyệt đối không phải do hắn làm. Hơn nữa Thanh Nhãn Tiên Tông cũng bị tấn công. Chuyện này còn có ẩn tình khác. Động hư của Tiên Di Cựu Đế đều ở ngoài sáng. Làm gì có cao thủ ngoại giới nào có thể âm thầm nện vào nơi này? Chỉ có duy nhất một con đường vọng cổ này. Người ngoài làm sao vào được? Động hư kiếp còn đánh hay không? Nơi này còn lại 16 người. Thực sự là nên đủ rồi. Luôn có người có thể sống sót đi ra. Hừ, đánh. Tại sao lại không đánh? Động hư kiếp vốn dĩ là con đường chủ động tìm cái chết để cầu sinh của ta. Cho dù có ở lại nơi này, mấy trăm năm sau chẳng qua cũng chỉ là một bộ xương khô. Cho dù cái chết của 6 người đó có phải do Lý Chân Quân làm hay không, hay là có cao thủ khác đang ẩn nấp, khi thời gian đến, chúng ta sẽ cùng tiến vào trận. Nếu có kẻ ẩn nấp, sau khi vào trận hãy hợp lực hạ sát hắn. Nếu hắn không vào trận, thì đối với chúng ta cũng chẳng có trở ngại gì. Kiếp trận chỉ mở ra một lần duy nhất. Trước mắt đã đến ngày động hư kiếp, ngày đại trận chính thức khai mở. Trong khoảng thời gian này, vị cao thủ động hư ẩn danh mà mọi người nhắc tới vẫn từ đầu đến cuối không hề lộ diện. Điều này cũng khiến ngoại trừ người của Bạch Liên Tiên Tông ra, những người còn lại càng thêm nghi ngờ ta. Trung Nguyên, 3 người họ thậm chí còn đi cùng với 5 người của Hoàng Tuyền Tông. Vì chuyện này mà đạt thành một liên minh ngắn ngủi. Vừa hay tất cả đều đã vào trong lồng rồi. Giải quyết một mẻ luôn cho rảnh nợ.